Chào mừng quý nhà đầu tư đã trở lại với bản tin Max Talk Live giải mã thị trường của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Quang Linh, là chuyên viên tư vấn, và đồng hành cùng với tôi hôm nay để hỗ trợ cho quý nhà đầu tư sẽ có anh Tuấn đến từ phòng phân tích kỹ thuật. Dạ, xin mời anh ạ. Xin chào Linh, cũng như là xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, thì thưa anh Tuấn, là trong tuần vừa qua thì tôi được biết là chứng khoán thế giới đã có những phiên tăng xen, những phiên tăng giảm đan xen. Và ở đây chúng ta sẽ được biết tới là Trung Quốc thì đã có những cái sự điều chỉnh. Trong khi đó thì Hoa Kỳ vẫn tiếp tục đà tăng và đã chinh phục những đỉnh lịch sử mới. Còn đối với thị trường Việt Nam của chúng ta thì trong tuần vừa qua là một tuần mà thị trường đang dừng ở mức là 1290. Thì không biết là anh Tuấn có đánh giá như thế nào về thị trường ở giai đoạn hiện tại? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì ở một trên tổng quan thì các quý nhà đầu tư và như Linh thể xem qua cái biểu đồ mà tối nay chia sẻ trên màn hình, thì phần lớn các thị trường đều tăng nhẹ tăng xen. Hay Mỹ là một câu chuyện nó tương đối trái chiều so với phần lại của thế giới. Thì có một cái nhìn chúng ta hiểu rõ hơn thì chúng ta sẽ đi vài chi tiết. Cụ thể đối với Hoa Kỳ, chúng ta thấy được là ở tuần trước chúng ta có số liệu về CPI rằng lạm phát hạ nhiệt nhưng vẫn cao hơn kỳ vọng chung của thị trường, với mức tăng khoảng tầm 2,4% so với cùng kỳ năm trước. Với kỳ vọng chung nó rơi vào tầm 2,3%, hơi cao hơn một xíu. Đà tăng của Mỹ trong tuần qua có thể được củng cố bởi kỳ vọng rằng thị trường Mỹ sẽ sớm mà đạt được một cái là soft landing, khi mà bức tranh về trường lao động ở Mỹ đang có phần nào khởi sắc hơn so với biến của tháng 8. Một yếu tố nữa mà Tuấn có thể đề cập thêm là câu chuyện về dòng tiền bên ngoài. Đối với thị trường Mỹ đang rất nhiều. Earning yield của Mỹ hiện đang thấp hơn so với tỷ lệ sinh lời phiếu ro nếu chúng ta tham chiếu bằng lợi suất trái phiếu chính phủ 10 năm. Với PE khoảng tầm 30 lần của Mỹ thì chúng ta sẽ có khoảng tầm earning yield khoảng tầm 3,3%. Nó thấp hơn mức trái phiếu lợi suất trái phiếu chính phủ 10 năm rồi, là hiện tại đã tăng lại mức 4% rồi. Thì do đó thì cái đà tăng của Mỹ trong tuần qua phần lớn đã được dẫn dắt bởi câu chuyện là kỳ vọng về capital gain, tức là kỳ vọng về sự tăng giá của cổ phiếu nhiều hơn là về câu chuyện về dòng tiền, hay là về câu chuyện về so sánh với tài sản phi rủi ro. Đối với thị trường quan trọng khác là về thị trường của Trung Quốc, thì trong thứ Bảy tuần qua chúng ta cũng có một cái phiên họp báo của Bộ Tài chính của Trung Quốc. Ở đây thì Bộ Tài chính đã đưa ra một cái danh sách khá là lớn. Lớn ở đây là họ đưa ra rất nhiều mục tiêu về câu chuyện là họ sẽ kích cầu thông qua chính sách tài khóa. Điểm danh hay là gọi về câu chuyện là họ sẽ tiếp tục hỗ trợ về các chính quyền địa phương, họ sẽ đưa trợ cấp cho các nhóm lao động có thu nhập thấp, hoặc là họ sẽ tiếp tục hỗ trợ về thị trường bất động sản. Tuy nhiên thì chính sách tài khóa được đưa ra bởi Bộ Tài chính với lại cái danh sách về chính sách kích cầu được đưa ra bởi Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc vào những tuần trước, thì cả hai yếu tố này nó đều phần nào chưa thỏa mãn được nhà đầu tư cũng như chưa thỏa mãn được người tiêu dùng, khi mà nó vẫn chưa có những cái mục tiêu cụ thể, đặc biệt về chính sách tài khóa. Thì bằng chứng là trên thị trường chứng khoán của Trung Quốc, chúng ta thấy là sau cái đà tăng lên đến gần 20 mấy % của Trung Quốc trong vòng một tháng vừa qua, thì đã có những cái phiên điều chỉnh đầu tiên. Cụ thể với Shanghai Composite là giảm khoảng tầm 3,56%. Bên Hồng Kông đã bị ảnh hưởng ít nhiều, với việc chỉ số của Hang Seng là giảm khoảng tầm 6,53%. Về Việt Nam chúng ta có một tuần dịch tương đối là ấn tượng. Chúng ta có tuần trước chúng ta lo ngại về rất nhiều yếu tố về rủi ro, về điều chỉnh. Thì tuần này chúng ta có tuần vừa rồi chúng ta có một sự hồi khá là tốt, với việc là VN Index sau khi xuyên thủng vùng hỗ trợ 1.270 điểm thì lực cầu đã trở lại, với phần tâm lý phần nào đã được cải thiện rất nhiều. Với VN kết thúc tuần tại 1.288 điểm với mức tăng khoảng tầm 1,4% sau khi giảm khoảng tầm 1,6% ở tuần trước đó. Dạ vâng, thì theo như em được biết là trong số livestream tuần trước thì không chỉ là anh Tuấn mà là rất là nhiều các nhà đầu tư đều nhận định rằng thị trường sẽ trở lại cái mức là 1.220 tới 1.230 điểm. Tuy nhiên thì trong cái tuần vừa qua thị trường lại không phản ứng giá như vậy. Vậy thì theo anh Tuấn là trong cái thời gian tới này đây, thị trường sẽ có những biến động như thế nào? Và liệu rằng cái pha tăng vừa rồi nó chỉ là một pha điều chỉnh nhẹ trước khi mà thị trường có những biến động tiếp theo, hay là thị trường đợt này là sẽ có những cái bước chuyển mình? Đây là một câu hỏi khá là hay, tại vì chúng ta thấy một chân chung của thị trường Việt Nam, đó là VN Index đã nhiều lần trồi sụt quanh cái vùng giá là 1.290 điểm đến 1.300 điểm. Chắc là phải từ tháng 3 đúng không ạ? Ở một cái tổng quan hơn thì VN đã tăng gần 18 điểm thì sau khi giảm gần 20 điểm trước đó, và vẫn đang nằm ở cái vùng là 1.290 điểm mà thôi.
về câu chuyện rằng đây có phải một phiên chỉnh ngắn hạn của tuần trước và sau này mình phục hồi hay không, thì chúng ta phải nhìn một nhìn nó rộng hơn một xíu đi. Đó là bức tranh về vĩ mô nó vẫn thế. Đối với giai đoạn đầu năm, tức là khoảng tầm 9 tháng đầu năm đến tháng 9, thì chúng ta có rất nhiều câu chuyện tăng trưởng để nhà đầu tư hay kỳ vọng, đúng không ạ? Tiêu biểu như việc là Fed có thể sẽ hạ lãi suất sớm. Câu chuyện về đầu năm chúng ta kỳ vọng là Fed có thể là hạ suất vào tháng 1, tháng 3 gì đấy, hay là tháng 6. Về sau chúng ta kỳ vọng câu chuyện về tăng tốc đầu tư công, như là chúng ta sẽ củng cố và phát triển hạ tầng. Rồi câu chuyện về xuất nhập khẩu nó phục hồi, hoặc là cái câu chuyện là chúng ta sẽ sửa đổi các thông tư nhằm sớm tiến đến quá trình nâng hạng thị trường theo điều kiện của FTSE, hay là câu chuyện chúng ta sẽ gọi là hấp dẫn, tăng tính hấp dẫn dòng vốn ngoại để mà thúc đẩy được tăng trưởng FDI. Thì trên thực tế thì bối cảnh của 10 tháng gần nhất, tức là tính đến giai đoạn tháng 8 đi, thì nó sẽ có phần ở lệch pha so với gì chúng ta từng kỳ vọng vào ở giai đoạn đầu năm. Thành ra là câu chuyện chúng ta thấy là từ tháng 3 đến hiện tại thì chúng ta vẫn luôn gọi mắc kẹt ở cái vùng giá hiện tại, vì chúng ta đang thiếu những cái câu chuyện tăng trưởng mới. Khách quan mà nói thì chúng ta thấy thì đà tăng của tuần trước phần nào bất ngờ, phần lớn nhà đầu tư, kể cả cá nhân tôi. Trong đó thì sắc xanh trong tuần qua lan tỏa gần như là gọi là toàn bộ các nhóm ngành. Dẫn dắt vẫn là câu chuyện về của ngành ngân hàng, bất động sản, theo sau một số ngành vốn hóa lớn như là nguyên vật liệu, chắc là chủ yếu là thép, F&B là Masan, Vinamilk, hay là về cổ phiếu của IT, đặc biệt là FPT đã có phiên đã có tuần vượt đỉnh lịch sử, đúng không ạ? Một thông số khác là câu chuyện mà đa động thị trường giờ đây nó đã được cải thiện khá nhiều. Đối với tuần trước chúng ta thấy là gần như 70% cổ phiếu giao dịch tại sàn HOSE là chỉ sắc đỏ. Thì trong tuần vừa qua thì có khoảng đâu đó khoảng tầm 68% cổ phiếu là đóng tuần trong cái nến xanh. Với điều luật thị trường thì gần như là được cải thiện ở gần như mọi các ngành luôn. Thì ra một cái điều khá là tốt. Thì tuy nhiên với nhìn của Tuấn thì xét vào mặt thống kê thì đà tăng của tuần qua nó chưa tạo được cái sự thay đổi đáng kể trong chung và dài hạn. Vì với khoảng 40% cổ phiếu niêm yết tại sàn HOSE vẫn đang duy trì giao dịch trên đường trung bình giá khoảng tầm 1 tháng, 3 tháng, tức là phần lớn cổ phiếu còn lại trên thị trường nó đang khá là yếu và nó chưa đảm bảo được câu chuyện đà tăng trong trung dài hạn. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ từ phía anh Tuấn. Thì đối với các nhà đầu tư, ngoài cái việc là VN Index có biến động như nào, thì đôi khi các nhà đầu tư họ cũng sẽ quan tâm tới cái dòng tiền hay là về cái xu hướng giao dịch của các nhóm nhà đầu tư. Thì không biết là đối với cái giai đoạn hiện tại, anh Tuấn có đánh giá như thế nào về các nhóm nhà đầu tư nước ngoài cũng như là các nhà đầu tư trong nước ở thời điểm bây giờ? Tuần rồi cái yếu tố đầu tiên mà chúng ta thấy được là chắc là sự phân hóa giữa các nhóm nhà đầu tư cá nhân với nhau. Trong tuần rồi thì lực cầu gần như trở lại, đúng không ạ? Trở lại sau khi mà ta có một phiên lụng đáy. Dạ vâng. Đối với nhà đầu tư cá nhân thì tâm lý giao dịch chung chắc là vẫn chưa được cải thiện tương đối nhiều. Khi chúng ta thấy được là cái giá trị giao dịch ròng của nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước chỉ ghi nhận mức bán ròng khoảng tầm 10 tỷ đồng, gần như là cực kỳ nhỏ so với những con số chúng ta từng thấy ở như tuần trước. Thanh khoản thì sụt giảm, giá trị giao dịch khớp lệnh bình quân mỗi phiên chỉ đạt khoảng tầm 14.000 tỷ mà thôi, và giảm khoảng tầm 16% so với tuần trước. Riêng đối với nhóm khối ngoại là một yếu tố mà chúng ta đang theo dõi khá là nhiều, thì nhóm này đã quay lại bán ròng, nhưng mà mức bán ròng nó không lớn, khoảng tầm 300 tỷ mà thôi. Còn điểm nhấn lớn nhất của tuần hay là đến từ việc là diễn biến mua ròng đối với nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước, đặc biệt là tự doanh. Ở tuần trước chúng ta có tự doanh mua ròng khoảng tầm 1,9 nghìn tỷ. Thì trong tuần vừa rồi thì nhóm này tiếp tục giảm hơn thêm khoảng tầm 680 tỷ đồng nữa. Với tâm điểm là xoay quanh các cổ phiếu như là Eximbank, Thế giới di động, HAH cũng như là về Hòa Phát. Dạ vâng. Đối với những chia sẻ vừa rồi của anh Tuấn thì em nghĩ là sẽ rất là nhiều nhà đầu tư tận dụng được và có thể là sẽ mang lại những cái giá trị cho họ. Thì ở đây em cũng có một cái chia sẻ từ phía cá nhân em thôi. Đấy là đối với trong cái phân tích ngắn hạn thì hiện tại theo em là thị trường sẽ có những cái bước chuyển mình và có thể là sẽ vượt 1.300 trong thời gian tới đây.
Và nếu như mà không có gì thay đổi thì đôi khi là VN Index trong ngắn hạn thì có thể là sẽ tiếp cận được cái mức là 1320. Dạ, thì không biết là đối với anh Tuấn thì mình có đánh giá như thế nào về thị trường ở giai đoạn bây giờ, và liệu rằng trong ngắn hạn thị trường có đạt được cái mức như vậy hay không? Hay là ví dụ như là chúng ta nói về xa hơn một chút là trung và dài hạn, thì liệu rằng trong năm nay có nhiều cơ hội hay triển vọng để các nhà đầu tư có thể kỳ vọng hay không? Có thể thấy thì cái view của Tuấn và view của Linh có thể phần nào nó tương đồng với nhau. Trong ngắn hạn thì VN hiện tại đã ổn định rồi và sau nhịp giảm về 1.265 điểm. Trong ngắn hạn chúng ta hãy kỳ vọng là thị trường có thể sẽ có tầm 1 đến 2 phiên giảm điểm nữa, nhưng đà giảm điểm này sẽ không nhiều. Trước khi nó sẽ là những cái phiên điều chỉnh nhỏ trước khi VN có thể tạo đà được mà tăng trở lại về cái vùng cản tâm lý 1.300 điểm. Tất nhiên sẽ có một cái số điểm khác giữa nhìn của hai nơi chúng ta. Thứ nhất là câu chuyện về đà tăng của tuần này thì Tuấn nghĩ rằng nó sẽ khó có thể duy trì được trên diện rộng. Cụ thể khi mà áp lực chốt lời vẫn đang hiện hữu tại một số cổ phiếu vốn hóa lớn, cụ thể như ngành ngân hàng thì chúng ta có một số cổ phiếu như là Vietcombank, BIDV, Sacom, TP hay là Viettinbank cũng như là về FPBank. Thì một số cổ phiếu này đã có những cái lực bán đầu tiên ghi nhận vào tầm phiên thứ 5 và thứ 6 tuần trước. Cùng với một số cổ phiếu như chúng ta thấy cổ phiếu FPT sau đà tăng vượt đỉnh lịch sử thì có một phiên giảm khá là gọi là mặc dù chưa lớn nhưng mà thấy nó có rủi ro phần nào về việc tiếp tục sẽ điều chỉnh trong tuần này. Về trung và dài hạn thì cá nhân Tuấn vẫn giữ một góc nhìn nó tương đối nó cũ đi, tại vì câu chuyện này tôi đã nói về khá là lâu rồi, phải từ tháng 8 đến hiện tại rồi, thì đà tăng trong trung dài hạn vẫn có. Tất nhiên chúng ta phải gọi là đề phòng trước những cái rung lắc có thể sẽ liên tục xuất hiện tại các vùng giá kéo dài từ 1.300 điểm đến 1.330 điểm. Và có thể trong tuần này Tuấn sẽ theo dõi một số ngành như là ngành về bán lẻ, biệt cổ phiếu của Thế giới di động hay là cổ phiếu của FPT hoặc là ngành ngân hàng. Dạ. Vậy là quan điểm của anh em mình giai đoạn bây giờ là tương đối giống nhau. Dạ. Thế nhưng mà em thì em thấy là đôi khi các nhà đầu tư họ sẽ còn quan tâm tới những cái thông tin nữa. Tại vì thông tin một phần nào nó là những cái điểm giúp cho thị trường có thể có những cái bước chuyển mình, hoặc là đôi khi nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới thị trường. Vậy thì không biết là anh Tuấn có thể cập nhật giúp cho các nhà đầu tư về những cái thông tin hay là những cái cột mốc quan trọng trong tuần này để các nhà đầu tư có thể nắm được và tận dụng được cơ hội không? Vâng, chắc chắn. Ở trong tuần này thì Linh cũng như quý nhà đầu tư có thể kỳ vọng điều đầu tiên đó là phản ứng của thị trường sau khi chúng ta có được hàng loạt chỉ số kinh tế của Việt Nam vào tháng 9. Thì trong bộ số liệu tháng 9 tôi có xem qua thì yếu tố đầu tiên là tích cực nhất là chúng ta có câu chuyện là GDP tăng trưởng quý 3 là đạt khoảng tầm 7,4% so với cùng kỳ và nâng mức tăng trưởng 9 tháng lên tầm 6,8% so với cùng kỳ năm trước. Và điều này giúp cho cái mục tiêu tăng trưởng khoảng tầm 6,5% đối với cả năm là hoàn toàn khả thi. Và hiện tại chúng ta thấy là hay là chúng ta sẽ tiến tới những mục tiêu lớn hơn là với mức tăng trưởng khoảng tầm 7 đến 7,5% đối với cả năm 2024. Yếu tố thứ hai là câu chuyện mà chúng ta thấy được về lạm phát đã hạ nhiệt về khoảng tầm 2,6% so với cùng kỳ năm trước trong tháng 9, so với mức tăng khoảng tầm 3,5% trong tháng 8. Trung bình 9 tháng thì CPI chúng ta tăng khoảng tầm 3,9% so với cùng kỳ, trong khi CPI cơ bản sẽ tăng khoảng tầm 2,7% mà thôi, và vẫn đang nằm trong cái khoảng là mục tiêu cho phép của chính phủ. Còn yếu tố cuối cùng về bộ số liệu của Việt Nam, chúng ta thấy được là tăng trưởng tín dụng đã có phần tăng tốc hơn trong tháng 9. Cụ thể là mức tăng khoảng tầm 9% so với 2023. Tính đến 17 tháng 9 thì mức tăng chỉ còn khoảng tầm 7,38% mà thôi. Và chúng ta quay lại một xíu nữa, quay lại câu chuyện của 26 tháng 8 thì mức tăng trưởng tín dụng chỉ đạt khoảng tầm 6,63% mà thôi, tức là nhưng vào một tháng ta có sự bùng nổ về tăng trưởng tín dụng trong bối cảnh là lạm phát vẫn đang thấp. Thì tôi nghĩ là đây sẽ là những cái nền tảng gọi là vững chắc cho Việt Nam trong quý 4 sắp tới. Một góc nhìn khác, nó không phải ở Việt Nam mà về quốc tế một xíu đi, chúng ta sẽ nhìn vào câu chuyện của Trung Quốc. Tại sao vậy? Là Trung Quốc thì hàng tháng thì Trung Quốc sẽ có một cái đợt gọi là data dump, tức là họ sẽ công bố rất nhiều chỉ số kinh tế trong vòng một tuần mà thôi. Thì vào tuần này chúng ta sẽ có hàng loạt chỉ số quan trọng như là tăng trưởng GDP, sản lượng công nghiệp, doanh số bán lẻ hay là về thay đổi giá nhà bình quân. Cũng như chúng ta sẽ cần kỳ vọng hơn về câu chuyện là chi tiết về cái gói kích cầu thông qua việc phát hành nợ của chính sách tài khóa tính từ Bộ Tài chính Trung Quốc. Thì lý do tại sao chúng ta lại quan tâm về Trung Quốc thì đại khái rằng bối cảnh của Trung Quốc hiện tại vẫn đang khá là yếu.
chúng ta thấy là sức mua tiêu dùng của người dân Trung Quốc nó đang gọi là suy giảm khá đáng kể so với giai đoạn của 4 tháng trước. 4 tháng trước chúng ta thấy là Trung Quốc họ có lạm phát và lạm phát của họ tương đối thấp, và phần lớn lạm phát của họ là đến từ việc là giá thực phẩm tăng cao, trong khi là rất nhiều các tỉnh tại Trung Quốc là hứng chịu những cái nạn về lũ lụt và thiên tai. Hiện tại thì các vấn nạn về thiên tai đã được gọi là phần nào được xóa nhòa rồi, thì bây giờ bắt đầu thể hiện được sức mua, gọi là sức mua tiêu dùng thực tế của người dân Trung Quốc. Thì chúng ta sẽ cần kỳ vọng rằng các chính sách kích cầu của Bộ Tài chính cũng như về ngân hàng nhân dân Trung Quốc liệu sẽ có những tác động thực tế hay không, hay là mình sẽ cần thời gian để mà kiểm điểm. Dạ vâng, rất là cảm ơn những chia sẻ từ phía anh Tuấn. Thì tôi tin rằng là những cái thông tin vừa rồi mà anh Tuấn chia sẻ sẽ giúp ích rất nhiều cho các nhà đầu tư, và các nhà đầu tư sẽ có những cái chiến lược giao dịch phù hợp trong những cái tuần tiếp theo. Dạ, thì cái thời điểm hiện tại thì cái thời lượng chương trình của chúng ta cũng đã kết thúc, và rất cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian theo dõi chương trình. Và đừng quên bấm like, share và theo dõi, kèm theo đó là bật chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ phía chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.